Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh theo yêu cầu, đó là món bánh ít nhân dừa. Thì bánh ít nhân dừa ngày xưa bà nội của Diễm làm là chỉ xào dừa với lại đường lên thôi. Nhưng mà dừa bên đây Diễm thấy không có ngon đó. Vì vậy mình phải pha chế thêm cho cái nhân nó được ngon hơn. Thì Diễm có tham khảo công thức bánh ít nhân dừa của người miền Tây á. Thì Diễm thấy họ có cho thêm đậu xanh vào rất là ngon. Nhưng mà nếu mà mình cho nhiều quá thì nó lại ngán. Vì vậy mình phải làm sao cho nó cân đối. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh ít nhân dừa với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị bột trước. Thì ở đây Diễm có cái gói bột nếp này là của Thái Lan 400g, mình sẽ dùng hết luôn ha. Thì mình dùng cái máy mình nhồi cho nó khỏe nha. Diễm có 1/2 muỗng cà phê muối thì mình cân khoảng 2g. Để nhồi thì mình dùng cái cây quết chữ khô này ha, không phải là cái đồ nhồi bột nha. Mình bật máy lên á, mình để cái số nhỏ nhất, tại vì nếu mà để cái số lớn quá thì bột nó bay lên tung tóe luôn á. Mình nhồi với cái tốc độ thấp nhất này cho muối với bột nó đều với nhau á, khoảng cỡ chừng 30 giây à. Thì mình sẽ cho vô 200ml nước sôi ha, mình cho từ từ vào. Thì tại bột này á, yêu cầu là mình làm nó phải nhão đó, vì vậy Diễm thấy nhồi máy rất là tiện. Còn nếu mà mình nhồi tay á, thì hơi khó hơn tí xíu nha. Mình đánh cho bột và nước nó đều, và mình nhìn vào mình thấy là nó tơi ra hết nè. Để Diễm ngừng cái máy, Diễm múc lên xem cho nó dễ. Quan sát mình sẽ thấy bột nó bây giờ bắt đầu nó ẩm ha, nhưng mà nó vẫn chưa kết dính. Thì bắt đầu bây giờ mình mới thêm nước vào. Thì tùy mình thích, mình có thể dùng nước bình thường, hoặc là nước lá cẩm, hoặc là nước lá dứa. Diễm thì rất là thích nước lá dứa nên Diễm sẽ cho. Thì Diễm có 150ml nước cốt lá dứa, là Diễm xay 150ml nước với lại 20g lá dứa ha. Mình xay xong mình vắt cho sạch. Thì mình cho vào từ từ nha. Nếu mà mình nhồi tay á, thì mình cho cái lượng nước là 130ml trước, tại vì không mấy thì nó sẽ nhão lắm. Còn Diễm nhồi máy nên Diễm cho thẳng 150ml luôn. Thì lúc mà mình nhào á, mình thấy là ở dưới bột khô nó động, thì bắt đầu mình tăng lên tốc độ máy lên khoảng số 1 ha, cho máy nó đánh nhanh tí xíu cho nó trộn đều đó. Thì mình nhồi khoảng cỡ từ 2 tới 3 phút á, thì cái bột của mình nó đạt. Bột này thì Diễm nhồi khoảng hơn 2 phút. Thì nếu mà mình quan sát kỹ đó, mình sờ vào mình thấy nó sẽ rất là nhão nha, và dính tay nữa. Thì cái yêu cầu để làm cái bánh này như vậy bột nó mới ngon. Lúc mà mình hấp bánh xong á, bánh nó sẽ nằm gọn trong cái lá đó, đẹp lắm. Mình có thể ủ bột trong cái âu quết bột, còn Diễm thì Diễm múc ra cái tô như vậy. Mình cố gắng là mình múc ra cho nó thật là sạch đó, tại vì Diễm đã canh chính xác cái lượng bột này là cho 15 bánh. Mình để bột nghỉ 1 tiếng ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nhân. Thì cái nhân như Diễm nói đó, mình phải pha chế thêm. Thì ở đây Diễm có 70g đậu xanh, mình vo rửa cho thật là sạch nha. Có tí xíu đậu xanh vào thì cái nhân của mình nó mới ngon, nó bùi bùi đó. Tiếp theo là 250ml nước, hoặc là mình có thể lấy mình đo một lóng tay cũng được. Rồi Diễm cho vào 1/5 muỗng cà phê muối. Bật bếp lên á, mình nấu cho đậu xanh và nước nó sôi. Khi mà mình thấy nước sôi á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình ha, và mình vớt cái bọt ở trong cái nồi đậu á, cho nó thật là sạch. Mình để cho cái nồi đậu á, nó sôi lửa trung bình như vậy, tới khi nào mà mình thấy nước nó cạn còn xăm xắp mặt đậu đó, thì mình mới hạ xuống cái lửa nhỏ ha, và mình đậy nắp lại, mình nấu trong vòng 20 phút thì mình được cái đậu xanh nó chín. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái phần dừa ha. Thì ở đây Diễm có là 20g gừng. Cái này là bí quyết đó nha. Mình cho tí xíu gừng vô như vậy thì cái nhân của mình nó thơm và nó rất là ngon. Mình dùng cái đồ bào mình bào ra cho nó thật là nhuyễn nha. Còn nếu mà mình không có thì mình phải cắt làm sao cho nó rất là nhuyễn luôn á. Thì nó khoảng cỡ 2 muỗng cà phê lúc mà Diễm bào ra. Diễm cho vô 180g đường thốt nốt ha, và 200ml nước. Mình bật bếp lên á, mình nấu cho nước nó sôi. Mình tán ra ha, cho đường thì nó tan, tại đường này thì nó cứng lắm. Khi mà nước sôi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ nha, cho cái nước này nó giống như nó hơi sôi lăn tăn để giúp cho đường nó tan đó. Dừa để làm nhân thì Diễm có cái dừa này là dừa đông đá, mình lấy ra cho nó tan ha. Thì Diễm có lưu ý như vậy, cái bịch dừa này nó là 200g thì mình dùng hết ha. Mình mua thì mình lưu ý, tại ở Na Uy nó cũng có bán cũng dừa sợi như vậy mà tới 250g á, nên mình nhớ coi cho cẩn thận nha. Khi mà đường nó tan hết rồi thì mình mới cho dừa sợi vào. Mình cho dừa vào thì mình tán ra ha, cho dừa nó thấm nước hết á. Và bây giờ mình sẽ nấu ở cái lửa trung bình hoặc là sôi lăn tăn ha, từ 10 cho tới 15 phút cho cái dừa của mình nó thấm đường và nó mềm hơn tí xíu thì nó ngon. Mình không cần phải đứng trộn cho đều, cứ lâu lâu mình quay ra mình trở lên tí xíu cho nó thấm á.
Đó, lúc mà mình thấy nước nó cạn còn như vậy nè, nó sôi kiểu như nó hơi sệt sệt lại á, thì bây giờ mình mới cho đậu xanh vào. Mình cho hết cái phần đậu xanh mà mình đã nấu vào luôn nha. Cho đậu xanh vào thì bắt đầu bây giờ mình mới xào, mình trộn lên cho đậu xanh nó đều với cái phần dừa đó. Mình cũng để cái lửa trung bình ha. Lúc này thì mình phải đảo nha, giống như mình xào nhân vậy đó. Tới khi mà mình thấy cái nhân này nó tróc khỏi cái chảo đó thì khoảng cỡ từ 3 cho tới 5 phút và cũng nhanh lắm. Như vậy không có cần phải thiệt là khô ráo nha, tại khi nguội thì nó sẽ đặc lại hơn á. Nhắc cái dừa và đậu xanh khỏi bếp thì Diễm cho vào 8g mè mình đã rang lên cho nó vàng và nó thơm. Và tiếp theo là 20g đậu phộng, Diễm cũng rang vàng. Cái này là Diễm mua đậu phộng rang sẵn ở trong boutique của Na Uy luôn ha. Mình cắt ra cho nó nhỏ nhỏ bớt. Rồi mình trộn lên cho mè và đậu phộng á, nó đều hết với cái phần nhân dừa và đậu xanh. Mình để ở đây cho nguội tí xíu á, và mình đi chia nhân. Thì chia nhân á, Diễm chia thành 15 viên á, mỗi viên là 30g. Thì lúc mà mình chia xong có thể cái phần nhân này nó còn dư ra tí xíu á. Vì Diễm làm cái công thức này Diễm cũng đã có canh với phần bột nên mình chia nhân cho nó đều nha. Đây là 15 viên nè. Bây giờ mình đi gói bánh thì Diễm có một cái chén, Diễm cho vào 50ml dầu ăn á, dầu gì cũng được, đừng có cho dầu ô liu là được ha. Về lá để gói bánh á, tại vì bên đây bán lá tươi nên mình lau rửa đồ cho sạch rồi mình cất vô tủ đông đá nha. Như vậy thì lúc mà mình gói cái lá nó sẽ mềm, nó dẻo, dễ gói hơn rất là nhiều. Thì cái kích thước và cái số lượng lá Diễm có ghi ở đây hoặc là trong cái phần miêu tả video ha. Để gói một cái bánh á, thì mình cần 2 cái lá, một cái lá lớn và một cái lá nhỏ. Bột á, thì mình lưu ý lúc nào mình cũng dùng cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại nha, để tránh bị khô. Mình thoa dầu lên tay, và bột á, thì mình nên dùng muỗng á, mình có thoa tí xíu dầu lên muỗng mình múc cho nó dễ ha. Và mình cân là 45g bột. Cầm bột lên không có cần xe tròn, mình chỉ cần ấn cho nó dẹp thôi, là như vậy. Dùng những cái đầu ngón tay của mình á, rồi mình cho cái viên nhân vô ngay giữa và mình túm bột lại. Mình chỉ cần túm lại thôi, không có cần phải cho thật là tròn. Sau đó mình sẽ cho cái viên bột này vào cái chén dầu mình đã chuẩn bị sẵn nha. Mình lấy cái lá nhỏ ra trước ha, thì cái lá này là 25 x 15cm. Mình chỉ cần quấn cái lá lại giống như hình cái phễu thôi, có nhiều cách là sẽ xếp một cạnh lá đó, nhưng mà Diễm thấy cũng không có cần thiết ha. Lấy viên bột lên thì mình xoay ha, cho viên bột nó dễ tróc ra, rồi mình gạn cho nó bớt dầu đó. Mình cho vào trong cái lá và mình xếp lại. Mình cứ xếp 4 góc của cái lá lại thôi. Đó là như vậy. Nếu mà cái lá dư ra nhiều quá mình nên cắt bớt á, để mình giấu cái mí của nó cho dễ, hoặc là mình không có cần phải xếp cho cái mí nó chặt lại cũng được ha. Rồi bây giờ mình lấy cái lá lớn á, 25 x 20cm, rồi mình đặt cái bánh nó vô ngay giữa của cái lá, làm sao cho lúc mà mình gấp cái mí nè, như vậy thì nó che được xuống dưới tới đây luôn. Mình kẹp cái bánh ngay giữa những cái ngón tay của mình á, như vậy, và bắt đầu mình xếp. Mình xếp cái lá thành 2 lần nha. Lần thứ nhất là mình xếp ngay giữa nè, thêm một lần nữa. Đó, rồi mình gấp nó lên. Và mình túm cái mí dưới lại ha. Và mình tiếp tục mình xếp cái bên kia cũng y chang như vậy. Mình xếp cái lá sao cho nó nằm ngay giữa đó, rồi mình gấp thêm một cái nữa. Cái cách gói này là cái gói bánh của người miền Tây ha. Thì bánh nhân dừa mình nên gói cho nó cao tí xíu để phân biệt với cái bánh ít mà nhân đậu xanh á. Cái lá dưa này nè, mình dùng kéo mình cắt ra nha, cho mình dễ xếp cái mí nó lại đó. Vậy là mình đã gói xong cái bánh rồi. Diễm thấy không có khó, quan trọng là cái lá chuối của mình á, nó dẻo và nó dai thì mình gói cái bánh nó sẽ đẹp. Bánh sau khi gói xong á, thì mình xếp nó vào cái xửng hấp luôn. Thì Diễm để cho nó nằm xuống như vậy, và mình để cho cái cạnh nó sát vào cái thành của cái nồi cho nó giữ cái mí lại. Làm bánh ít á, để dễ dàng hơn thì một người gói bột và một người gói bánh, nhưng mà mình có một mình thì mình cứ gói bột xong cái nào thì mình gói bánh luôn cái đó. Hấp bánh á, thì mình bắt nước lên cho thật là sôi, cho cái xửng bánh vào thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình hấp trong vòng từ 15 cho tới 20 phút ha. Cái lượng bánh này thì Diễm đã canh cái thời gian rất là chính xác, mình không nên hấp quá 20 phút sẽ làm cho cái bánh của mình cái bột nó bị khô quá, nó cứng, nó dai, nó không có ngon nha. Cái này là Diễm hấp được 17 phút nè. Mình lấy bánh ra liền luôn và mình để cho bánh nguội khoảng cỡ từ 20 cho tới 30 phút là mình ăn được. Bánh này thì mình ăn lúc còn ấm ấm thì nó rất là ngon.
Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh ít nhân dừa rồi. Bánh ngon đạt yêu cầu là lúc mình mở ra ha, cái bánh nó sẽ có hình dạng giống như là cái hình tam giác vậy đó. Và cái nhân nó thơm và nó có tí xíu bùi của đậu xanh nè, không có bị ngán. Cái nếp thì nó dẻo ha, mình để sang ngày hôm sau thì có thể nó sẽ săn lại hơn tí xíu. Nhưng mà nếu mà mình hâm cho nó ấm lại thì cũng rất là ngon. Bánh khi mà mình gỡ ra đó thì nó sẽ tróc ra khỏi cái lá rất là dễ dàng. Để Diễm quay gần thêm một cái nữa. Cái nếp khi mình sờ vào mềm lắm luôn và thơm nữa nhờ cái mùi lá dứa đó. Còn nếu mà mình không thích, mình sử dụng nước trắng thường cũng được, cũng rất là ngon. Bánh này muốn giữ lâu thì mình bảo quản trong tủ lạnh, khi ăn thì mình hâm cho nó ấm lại ha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh ít nhân dừa này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.